Xin chào anh em và thưa anh em, trên tay Mạnh là danh sách hộp cầu chì và tác dụng từng cái hộp cầu chì, từng cái cầu chì nó một trên máy đặt DC70. Và thưa anh em, Mạnh vừa có một video hướng dẫn anh em cách đề trực tiếp bằng hộp cầu chì và các cái tác dụng của từng cái hộp cầu chì này. Và đầu video Mạnh xin giới thiệu với anh em cái hộp cầu chì này với cái danh sách những cái vị trí cầu chì cụ thể có trong cái hộp này trên máy đặt Kubota DC70. Và có này, cầu chì 100, cầu chì 65, cầu chì 40A, cầu chì 25, 5, 10, 15, đầy đủ cho máy gặt Kubota DC70. Và nếu anh em nào quan tâm và sử dụng máy gặt, và đặc biệt là những anh em mà có cái tinh thần luôn luôn sẵn sàng để chuẩn bị cho máy móc hoạt động tốt nhất, thì hãy cố gắng chuẩn bị những cái hộp cầu chì này, bỏ vào túi để chuẩn bị tinh thần và sơ cua mỗi khi mà có gặp vấn đề về cầu chì, về hệ thống điện. Bởi vì khi mà chúng ta gặp vấn đề về hệ thống điện ấy, thì đến 90% là cầu chì nó đứt. Thế nhưng mà chúng ta cứ xử lý tạm thời, cuốn dây đồng, xong đó là cái dây đồng thì chắc chắn nó không đứt được rồi, hoặc nếu nó có đứt thì nó cũng làm om thối một số các cái dây đồng khác ở trong cái hệ thống điện bối dây, rồi nó chập cháy lung tung, nó chập chen lung tung lên, rồi chúng ta sẽ bị gặp vấn đề lớn. Và Mạnh luôn luôn bán cầu chì này với cái giá là 220.000, đã bao gồm phí vận chuyển đầy đủ bộ cho những anh em máy gặt Kubota DC70. Và đối với các loại dòng máy kéo, máy cày và máy gặt khác thì cũng có những cái hộp cầu chì tương ứng như vậy, thưa anh em. Và nếu anh em nào quan tâm thì hãy truy cập website kỹ thuật máy.vn hoặc là liên hệ với Mạnh qua số điện thoại Zalo nhé, là 0904 987 558. Đây là số Zalo của Mạnh. Số Zalo kia thì nó khá là đầy rồi nên là rất khó kết bạn. Thế nhưng mà số Zalo này thì đang còn có thể kết bạn được. Và hy vọng rằng những tư vấn của đội anh em kỹ thuật máy sẽ giúp cho anh em có những chiếc máy mà hoạt động được trơn tru nhất, và khi ra ngoài đồng thì nó xuôi xoát, về nhà thì chúng ta bỏ thời gian chúng ta điều chỉnh, chúng ta chỉnh lại, sửa chữa lại nó. Những cái mà có thể gặp những cái mà chuẩn bị mà nó dơ dão, chuẩn bị nó dơ lắc rồi, thì chúng ta điều chỉnh lại một chút để cho nó về chuẩn, thì cái máy của chúng ta mình tin rằng nó sẽ luôn luôn xuôi xoát. Và anh em nào yêu máy thì mình tin là máy nó sẽ yêu lại, và nó sẽ đáp ứng mọi cái nhu cầu của chúng ta. Trên website kỹ thuật máy, đội anh em cũng kỹ thuật máy KTM luôn luôn xây dựng những cái bài viết, những cái sơ đồ kỹ thuật, những cái chia sẻ về kỹ thuật sửa chữa máy và sơ đồ tháo lắp mọi thứ của các cái loại máy nông nghiệp hiện đại của thế giới. Nên là anh em hãy cố gắng truy cập vào và vào phần kỹ thuật máy để cập nhật thông tin liên tục những cái bài viết để chủ động sửa chữa và bảo dưỡng cái máy của mình. Cảm ơn mọi người từ trước đến nay luôn luôn ủng hộ kênh kỹ thuật máy KTM, và chúc mọi người khỏe, máy khỏe và có một buổi tối thật là vui vẻ, và chúc cho đội tuyển Việt Nam giành chiến thắng trước Trung Quốc. Mình rất là hồi hộp để xem trận Việt Nam với Trung Quốc, bởi vì là nói một cách cho cùng thì mình rất muốn Việt Nam thắng Trung Quốc, muốn một cách thật sự luôn. Nó còn hồi hộp hơn là cả trận đá của U23 châu Á đá làm sao thắng Trung Quốc cho nó hoành tráng thì nó sướng, đúng không ạ? Chắc là tất cả mọi người cũng sẽ có những cái tâm trạng như Mạnh, vì là đâu đó Việt Nam chúng ta là rất là ngầu, rất là có cái gì đó mà muốn được thắng được người Anh, người hàng xóm to cao người hàng xóm khổng lồ ở đường phía trên chúng ta, phía trên phía Bắc của chúng ta. Thì xin chào Hoài Nguyễn, xin chào Hoài Nguyễn xem đầu, cảm ơn Hoài Nguyễn rất là nhiều. Xin chào Hùng Bùi, xin chào Hoài Nguyễn. Đồng hồ báo nhiệt xài ok lắm, em vừa hết vụ kiểm soát nhiệt rất tốt, cảm ơn anh, cảm ơn Hoài Nguyễn rất là nhiều. Và nếu như hết vụ thì bạn vui lòng là siết lại mấy cái chân ốc ở dưới cái đồng hồ giúp mình nhé. Ở dưới cái đồng hồ ấy, dưới cái chân của đồng hồ nó có mấy cái con ốc nhỏ tí xíu này, siết lại cho mình cái, thì để cho cái chân tiếp xúc điện ấy, nó đỡ bị lỏng và nó
Thợ báo cái nhiệt độ nó chính xác hơn. Nếu như anh em nào mà có cái đồng hồ của Mạnh mà xem được video này thì hãy giúp Mạnh là siết lại các cái chân đốc, các cái chân cắm của cái rắc điện trên trên cái nắp đồng hồ, trên cái đường đường dưới của đồng hồ ấy, thì để cho cái đồng hồ nó tiếp xúc điện thật tốt và nó thông báo cho chúng ta nhiệt độ thật tốt để chúng ta có thể kiểm soát được. Và cách chúng ta dùng cái đồng hồ nhiệt là thấy nhiệt độ nó lên cao thì chúng ta chạy chậm thôi, chúng ta đẩy cần nó chậm thôi để chúng ta đảm bảo cái tải của nó, đừng có để cho nó quá tải nhiều thì nó sẽ nóng máy. Và chúng ta thường xuyên làm vệ sinh khi mà đồng hồ nó báo nhiệt cao hơn 90 95 độ. Và cảm ơn những người anh em đã tin tưởng và lắp đặt một cái thiết bị của Mạnh. Hy vọng là máy của Hải Nguyễn sẽ chạy xuôi soát rất là nhiều vụ. Xin chào Vân Anh Lê Thị, cho em hỏi nhất thủy lực máy cày dùng cho động cơ xe máy có được không? Không được, không thể được, không thể được nha Vân Anh Lê Thị nhá. Bởi vì sao Mạnh nói không được? Vì là một lý do thế này, nếu như mà chúng ta sử dụng nhớt thủy lực mà cho động cơ đã là không được rồi, nay lại còn động cơ xe máy, tức là động cơ diesel, động cơ xăng, lại còn là động cơ xăng thì lại càng không được. Không được bởi vì cái động cơ xăng ấy, nó khi mà nó đốt cháy, khi mà đốt, thật ra nhiệt độ này rồi hệ số bôi trơn này rồi vật liệu mọi thứ nó không liên quan đâu, cái gì nó cũng bôi trơn được hết, bởi vì đó là nhớt, là nhớt là còn xịn. Nhưng mà đối với động cơ thì nó có một số các cái điều khắc nghiệt thế này, là khi mà nó đốt cháy ấy, nó sẽ sinh ra khí thải, cho anh em, sinh ra khí thải mùi than. Và khí thải nó được những cái chủng loại, những cái công thức hóa học, những cái hợp chất hóa học của khí thải nó liên quan đến nhiên liệu, liên quan đến nhiên liệu. Vậy thì nhiên liệu xăng là nó có chứa rất là nhiều các loại hóa chất khác nhau, chính vì thế thì nó đốt cháy nó có sinh ra các cái loại khí rồi các cái loại mùi than. Và những cái đó, điều quan trọng là cái nhà sản xuất nhớt thủy lực người ta không đưa phụ ra để trung hòa cái đó. Mà nếu như mà chúng ta đưa nhớt thủy lực vào trong cái động cơ của máy kéo thì khi mà động cơ đốt cháy nó có nhiều chất hóa học, nó làm phản ứng với cái nhớt và nó làm hết chất nhớt luôn. Có khi nó là còn làm cô đặc nhớt, nó làm cô đặc nhớt như là keo ấy, rồi nó làm hết. Nếu nó không làm cô đặc thì nó cũng làm hết cái chất nhớt nó loãng teo, nó không có giá trị bôi trơn nữa, thì cái động cơ của bạn nó sẽ hỏng ngay và luôn. Đó, không phải là nhớt nó đều nhá, không phải là nhớt nó không xịn, mà là cái những cái hợp chất, những cái hóa chất hóa học sau khi mà động cơ xăng nó đốt cháy nó xuống nhớt và nó làm cho nhớt nó mất chất nhớt, nó biến thành keo. Sau một thời gian khoảng một ngày hoặc nửa ngày hoặc là 1 2 3 ngày gì đó là nó sẽ hỏng nhớt đấy. Thế thì chính vì thế nên là đừng có thấy rằng cái nhớt thủy lực nó đắt tiền, nó xịn mà đổ vào động cơ là không thể được, kể cả động cơ diesel, kể cả động cơ xăng, bởi vì nó không phù hợp trong cái môi trường đốt cháy của động cơ. Nhưng mà cái nhớt động cơ xăng, động cơ diesel thì nó lại rất phù hợp và nó cũng rất là rẻ, nó không có đắt đó, nó không có nhiều tiền như nhớt thủy lực xịn. Thì cái đó nó lại, người ta đã tính toán, người ta bỏ cái phụ ra những cái mà nó bảo vệ nhớt trong cái môi trường đốt cháy đó được rất là tốt. Thì đó là cái lý do mà mình muốn nói thêm nữa, để cho anh em, những anh em nào mà đang có ý định thay nhớt thủy lực cho động cơ thì hãy dừng lại ngay, nếu không là sẽ gặp sự cố lớn. Nhớ nhé, không thay nhớt thủy lực sang cho động cơ, đặc biệt là như vậy. Nếu như bạn thay nhớt động cơ mà sang cho thủy lực thì nó sẽ chạy được lâu hơn là nhớt thủy lực chạy sang cho động cơ, bởi vì nhớt động cơ sang thủy lực thì nó cũng sẽ gặp một vài vấn đề là dưới cái áp suất cao. Vì thủy lực là thường là nó có áp suất cao, áp suất nó lên đến 150 kg lực trên cm vuông, hoặc là 200 300 400 kg lực trên cm vuông. Với cái áp suất cao như thế nó lại làm hỏng nhớt động cơ. Chính vì thế nên là người ta nói là đừng có nên là đổ lộn xộn, là lý do là như thế đấy. Bởi vì cái nhớt động cơ nó lại không chịu được ở trong cái môi trường với cái áp suất quá lớn, nhưng nó lại chịu được trong môi trường mà nhiên liệu nó đốt thì nó mũi than chất hóa học nó tùm lum lên thì nó lại ngon, nhưng mà môi trường áp suất lớn thì nó lại không ngon.
Thế chính vì thế nên là đề nghị anh em là động cơ là nhất động cơ, thủy lực là nhất thủy lực, hai bên khác nhau, hoàn toàn không được đổ lộn xộn lung tung. Đó, còn một cái này nữa thì anh em là nhất hộp số thì có thể dùng nhất thủy lực bình thường đó nha, đó là đặc tính cơ bản là như thế. Rồi, xin chào Hoài Nguyễn 4018 lên lớp trước sau của 5018 được không? Không được đâu Hoài Nguyễn ơi, bởi vì là khi mà bạn lên như thế nó sẽ làm cho cái lốp của bạn, cái số của bạn nó không đồng tốc giữa cầu trước và cầu sau, thì nó sẽ phá cầu rất là nhanh, chính vì thế là không thể lên được Hoài Nguyễn nhé. Xin chào Văn Tâm, máy em 70 4 su bắp để lâu chạy lại mới đầu vô tải ra khói trắng một hồi hết là bị gì vậy, nói rõ em biết. Để lâu chạy lại một hồi ra khói trắng thì nó có hai nguyên nhân. Một là trong cái hệ thống nhiên liệu của bạn, cái nhiên liệu mà đang còn trong máy ấy, nó đang có vấn đề, nó bẩn hoặc nó có chút nước hoặc nó cái gì đó, đó là một. Hai là kim phun của bạn tại cái thời điểm đó là nó chưa có điền đầy cái hệ thống cao áp và kim phun đó, chính vì thế nên là sẽ có một kim nào đó nó chưa thông suốt, nó chưa đóng ngắt chuẩn theo cái áp lực, rồi sau khi chạy xong nó nóng, nó trơn tru, nó ok lên thì nó lại trở lại trạng thái bình thường. Và đầu tiên nó chỉ đái đó là một cái lý do đó. Đó là lý do thứ hai. Còn lý do thứ ba ở đây là cái hệ thống máy của bạn bên trong nó có thể là nó có bẩn, nó vì để lâu mà nó có bẩn hoặc nó có những cái không khí mà nó trước đó nó có những cái lắng động không khí mà chứa nước, chứa hơi ẩm ở trong cái nòng máy, trong cái buồng đốt mà có chứa không khí ẩm thì nó cứ ẩm ướt, thế nên là nó sẽ đốt khoảng một lúc là ra khói trắng. Thì câu chuyện ở đây là khi mà bạn bị ra khói trắng rồi mà nó lại trở lại trạng thái bình thường, nó không ra khói trắng nữa và nó ngon lành thì đó là ok, và cũng gần như là mình theo mình không nên suy nghĩ quá nhiều về nó nữa, trừ khi là nó đang chạy nó ra khói trắng, hoặc khói trắng mà không hết thì chúng ta mới phải nghiên cứu, phải tính toán. Còn tất nhiên là bạn muốn tìm hiểu thì ba nguyên nhân chính nhé. Rồi, xin chào Tuấn Lai, xin chào Tuấn Trần, xin chào Cường 81 Phan. Mạnh ơi, mình mới mua máy bãi về, mình thay nước làm mát, mình xúc sạch xong, mình đổ nước vào xong, đi cài một buổi xong thì mình lại thay nước tầm 4 lần xong mình đổ nước xanh có được không? Mình cảm ơn anh ơi. Anh Cường Phan này, em nghĩ là không cần phải cẩn thận quá mức như thế gọi là quá mức rồi. Anh chỉ cần thay nước xong đó nổ máy lên một lúc thôi là được, một lúc lên thôi, xong anh xả nước ra xem là ở đáy khi mà xả ra nó có chất nhầy, nó có bẩn, nó có cặn bẩn không. Nếu như nó trong rồi thì thôi khỏi cần phải làm lại nữa đó. Còn nếu như mà nó bẩn thì anh thay lại một lần nữa, làm sao đến khi nào mà xả cái nước xả ra ấy, nó không còn chất bẩn, nó không còn chất nhầy, và nước nó rất là chuẩn và trong như là lúc đổ vào là được đó. Chứ còn không cần phải là chạy một lúc rồi một ngày rồi về lại thay tiếp thì nó như thế này. Nếu như về thay tiếp mà nó thấy nó không có chất bẩn, nếu có chất bẩn thì thay là đúng rồi, nhưng mà không có chất bẩn thì thay nó rất là mất thời gian và nó hơi thừa. Chính vì thế nên là anh đổ nước xanh, pha nước xanh tỷ lệ là 1 nước xanh 1 nước trắng. Nước trắng là nước uống của mình ấy, nước uống tinh khiết đấy. Rồi đổ vào cho nó đầy cái két nước. Lưu ý là khi mà đổ vào ấy thì phải để một lúc khoảng vài phút xong rồi nổ máy, kiểm tra luôn xem bơm nó có bơm trộn tốt không. Ngay lúc đầu nếu như mà trong máy nó còn cái van hàng nhiệt thì nó sẽ chưa bơm qua két nước ngay đâu, nhưng mà chờ một lúc khi mà bắt đầu máy nó ấm nóng lên rồi thì xem là két nước này, cái đường ống phía trên đấy của két nước, đường ống to phía trên mà bơm từ động cơ ra két nước, nó có nóng có ấm không, và mở nắp két nước rồi xem nó có trộn không. Đó là những thứ mà anh cần phải
cẩn thận lúc mà thay nước làm mát. Thì hy vọng là cái sự cẩn thận của anh sẽ làm cho cái máy của anh nó sẽ được ổn định và bền lâu hơn. Rồi, xin chào An Gian nông dân, em nay chuyển qua trồng mai rồi bỏ máy rồi. Trồng mai để chơi Tết đấy hả? Điền, trồng mai chơi Tết. Thế thì Tết này nhớ gửi cho mình một cây mai nhá, Điền nhé. Điền là một người làm máy rất là cẩn thận, phải thừa nhận là làm máy rất là chuẩn và cẩn thận, cũng tâm huyết. Xin chào Văn Tâm, DC74 Subaru máy bên châu Âu chạy tốt không anh? Tốt. Động cơ 74 Subaru, động cơ 74 Subaru máy bên châu Âu chạy tốt không anh? Tốt. Máy 4 Subaru thì tại sao nó lại 4 Subaru? Để mà giải thích 4 Subaru thì mình nói cho anh em biết thế này, nó 4 Subaru ấy nó sẽ làm cho cái hút không khí được nhiều hơn. 2 Subaru nào, 2 Subaru xả. Thế thì bình thường có một Subaru đúng không, nó chỉ không khí nó chỉ hút qua một đường ống khoảng bằng thế này thôi, nhưng mà 4 Subaru, 2 Subaru thì nó thêm một đường ống thế này nữa, thế là không khí nó đi qua, khi mà bê tông đi xuống ấy, không khí đi qua ảo cái nó vào trong buồng đốt nhiều hơn, thì cái tỷ số nén nó sẽ tăng lên, cái lực nén nó sẽ tăng lên, nó nhiều không khí mà nó sẽ nén tăng lên, rồi sức nén nó cao hơn, rồi sau đó là sức nén cao hơn thì nó đốt cháy nhiên liệu tốt hơn và nó sinh ra cái công suất mạnh hơn. Đó là lý do người ta thiết kế 4 Subaru. 4 Subaru là máy chạy rất là tốt và full ở đỉnh, full nữa, kim full ở trung tâm luôn. Hoài Nguyễn, két nước nhôm chính hãng với két nước đồng, két nào giải nhiệt tốt hơn? Theo như nguyên tắc ấy, thì két nước, theo như nguyên tắc về vật liệu ấy, thì đồng sẽ giải nhiệt tốt hơn nhôm, cái khả năng truyền nhiệt là tốt hơn nhôm đó. Thế nhưng mà người ta vẫn cứ làm két nước nhôm, bởi vì sao lại như thế? Vì là thứ nhất là nói về chi phí, nhôm nó sẽ rẻ hơn. Nhưng mà thứ hai nói về cái sự, nói thế nào nhỉ, nói về cái sự phù hợp với môi trường của các cái hóa chất của người ta, các cái hóa chất làm mát ấy, thì nhôm nó lại hợp lý hơn, nhôm nó lại hợp lý hơn đồng, là ở chỗ đó theo Mạnh được cái giải thích của cái nơi mà sản xuất máy móc ấy, thì người ta nói thế. Thế thì người ta tính so sánh về hiệu suất thì nó chỉ chênh nhau là một cái 9,5 thì một cái 10 thôi, hai cái đó, một cái 9,5 một cái 10, nó không hơn nhau là bao nhiêu, nên cuối cùng là người ta sẽ chọn là bằng nhôm. Thế nhưng nếu như chúng ta thay bằng đồng thì nó có một cái nguyên tắc thế này, đồng ấy là phải đồng cho tử tế, chứ còn đồng lung tung là nó cũng ăn thua. Thế nhưng mà cái lá, những cái lá mỏng này, những cái lá mỏng xếp ngang này, những cái lá tản nhiệt ấy là những cái quan trọng nhất đó. Nếu như mà cái việc tản nhiệt nó qua cái lá nó rất là tốt, nó truyền nhiệt qua cái lá rất là tốt, thì gió thổi qua cái lá này nó mang nhiệt đi, nó làm cho cái lá nó lạnh xuống, nó nguội xuống, thì cái lá nó sẽ làm cho cả cái két nước nó nguội, thì cái chỉ số giải nhiệt, cái hiệu suất giải nhiệt của cái két nước nó mới cao được. Chính vì thế mình luôn luôn nói với anh em là két gì thì két thì cũng phải, cái lá nó phải thông thoáng và nó không được bong chóc. Nó bong chóc thì đâu nó còn tính chất giải nhiệt ở cái xương chính nữa, đúng không? Nó không bong chóc, nó được thông thoáng, gió nó xuyên qua tốt thì nó sẽ giải nhiệt rất là tốt. Bạn Hoài Nguyễn nhá, thì vẫn là két đồng, vật liệu đồng thì vẫn là cái mà mang truyền nhiệt tốt nhất. Cường Phan, mình đi làm nhiệt độ nó lên quá vạch giữa một tí có sao không? Như thế là ok anh Cường Phan nhé, loanh quanh ở vạch giữa và khoảng 2/3 là được rồi, 2/3 vạch trắng là được rồi. Xin chào Sử Nguyễn Văn, cho em hỏi Facebook hoặc số điện thoại của anh. Facebook của số điện thoại của mình đều là 0904987558, bạn phút xuống cuối là bạn thấy nhé. Đấy, mình vừa Facebook này, Zalo này, số điện thoại này. Rồi, xin chào Kết Nguyễn Văn,
Anh cho hỏi máy của em ra nhiều thóc, làm gì cho hết ra anh ơi. Cái việc ra nhiều thóc ấy thì nhiều anh em cũng đã nghiên cứu sửa chữa. Kubota hãng Yanmar hãng nhiều thứ, nhiều hãng, và Zoom Lion, bây giờ có Zoom Lion vừa ra. Thì cái việc mà ra nhiều thóc theo như đánh giá của mình, nguyên nhân của nó 100% là ở cái sàng, tất cả là ở cái sàng hết. Cái sàng rồi cái bùng đập nữa, cái sàng và cái bùng đập. Cái bùng đập thì vừa, nhưng mà cái sàng là chính. Thế thì theo như Mạnh được biết là tắc sàng ở đây ấy, là thứ nhất là đập quá nát, nó ra quá nhiều nhờn nhỡ. Thứ hai, một cái nguyên nhân thứ hai rất là quan trọng là cái sàng của chúng ta nó không sàng tốt ngay từ đầu, nó không sàng tốt, nó không làm nhờn nhỡ nó rồi cọng kẽ nó ra ngay từ đầu, mà nó lại hồi lại ở cái xoắn phụ. Cái xoắn phụ thì nó lại hồi lên sàng, nó hồi lên sàng thôi chứ nó không hồi vào vùng đập. Đối với máy gặt Kubota DC70 là như vậy, cái khoan hồi ấy, nó lại hồi trực tiếp lên cái đầu sàng. Thế thì cái sàng của chúng ta nó không phân loại tốt, thế rồi cuối cùng là nó dồn về cuối này là hất lên đầu, cuối cùng nó một vòng tuần hoàn nó làm cho cái sàng nó tắc. Thế thì làm sao để chúng ta làm cho cái sàng ngay từ đầu nó đã thoát được cái nhờn tốt rồi, đó mới là cái hay, đó mới là cái để xử lý được cái vấn đề là nó tắc sàng và nó ra lúa ở ngoài ruộng. Thế thì để mà cho cái sàng mà nó sàng tốt thì đầu tiên chúng ta phải đập cho nó tơi dơm, không được nát, đó là yêu cầu thứ nhất. Thứ hai là cái phần tán lúa ở ngay cái đầu sàng ấy, ngay cái đầu sàng, và lúa chắc xuống thật tốt ở cái lưới đầu tiên luôn, để cho cái lượng lúa chắc nó hạn chế tối đa tất cả những thứ mà hồi lại ở xoắn phụ, giảm tải xoắn phụ, thì cái sàng của chúng ta nó sẽ được tốt. Thế thì hãng Kubota người ta chế cái DC70 New Ship là khai sàng dài, người ta làm dài cái sàng ra là một, người ta thêm các cái tấm chắn ở cái khoan ngang phía dưới đây cho lúa chắc nó sôi xuống rồi nó không bay ra. Tấm chắn giữa khoan chính ấy và khoan phụ ấy, khoan ngang chính và khoan ngang hồi ấy, thì người ta làm rộng cái khoan của cái khoang này, của cái khoan ngang chính này, rồi rộng ra phía sau, rồi để cho người ta hứng thêm các cái lúa để tránh trường hợp nó hồi lại xoắn phụ quá nhiều. Thì những cái lý do đó nó làm cho cái máy của chúng ta nó sẽ không bị ra lúa quá nhiều. Rồi chúng ta lại còn hay về chúng ta nâng cao cái tấm đằng sau quá, cũng là một cái không đúng. Chúng ta nâng cao cái tấm đằng sau quá thì nhờn nó lại càng không ra được, thì nó lại càng tắc, rồi nó lại càng ra nhiều dơm nhờn này nọ. Đó là những cái mà mình biết về cái hệ thống của máy gặt Kubota DC70 là như vậy. Còn đối với các cái dòng máy khác thì máy Yanmar cũng rất là sạch. Yanmar sạch rồi cũng chưa sạch bằng một cái loại của Zoom Lion của Trung Quốc bây giờ. Cái máy gặt Zoom Lion của Trung Quốc có thiết kế kể cả bùng, nó làm cả bùng đập phụ luôn nha, rồi sàng nó to rộng, và ngoài ra nó làm rất là nhiều thứ mà nó chống tắc cái khoan phụ rất là hay. Và sự thật là khi mà nó gặt sạch cực kỳ luôn. Thì nếu như anh em nào mà có ở gần những cái chỗ mà có máy Zoom này thì có thể đến học, nhưng mà để mà học được thì phải thay đổi lại kết cấu. Nên là kết Nguyễn Văn nhé. Cuối cùng ở đây là cho cái sàng nó dài ra và hứng được nhiều lúa chắc hơn, và giảm tải cho cái khoan phụ lúa lép, để chống hồi lại kể cả hồi lại nhờn nhiều quá cũng không được. Xin chào Tuấn Lai, máy John Deere cánh đồng vàng có bán trả góp không anh? Cái này thì anh có thể gọi vào số điện thoại 0343528789 anh nhé. Cũng có bán trả góp đấy. Xin chào Hùng Bùi, két nước không bị chảy mà tại sao máy chạy được vài tiếng nó cạn nước vậy? Máy chạy được vài tiếng nó cạn nước và két nước không bị chảy, tức là có nhiều khả năng là đang bị thổi giòn.
anh Hùng Bùi nhé, anh phải kiểm tra cái tình trạng thối giòn ngay. Kiểm tra tình trạng thối giòn thì anh chỉ cần để máy nguội, tháo cái dây coa quạt gió ra, mở nắp két nước ra, nổ máy. Nếu như nước ở trong két nước nó dâng lên hoặc sôi tăm là đúng bị thối giòn rồi anh Hùng Bùi nha. Kiểm tra kỹ, bởi vì nặng nhất ở đây là thối giòn, nếu mà không thối giòn thì chúng ta có thể từ từ nghiên cứu các cái vấn đề bên ngoài. Rồi, xin chào Khương Lưu Hữu. Máy mình 4018 chạy được 2300 giờ mà nghe máy nó hơi réo, có phải hú ở số 0? Và tư vấn mình đang muốn mua thêm máy nữa, đang phân vân giữa 3218 và 4018. Cảm ơn. Tốt nhất là anh nên mua máy to 5018 40 hoặc 50 để cho cái việc làm ăn nó xuôi xoát hơn, và nó cái tốc độ làm nó tốt hơn, nó thoát máy hơn. Còn máy nó réo ấy là chắc chắn nó trong hộp số rồi, không còn ở chỗ nào khác. Còn để mà cho hết réo thì rất là khó, bởi vì nó là một đặc sản rồi. Anh Khương Lưu nhá, nhưng mà theo mạnh thì nên chọn 40 đến 50. Hiệp Đông Bắc, máy em lúc đầu máy em nóng lên nhanh lắm. Nóng lên nhanh lắm là chắc là mình nghĩ là đang còn cái van hàng nhiệt, đang còn cái van hàng nhiệt. Cái van hàng nhiệt ấy nó làm cho máy nó nóng lên thật nhanh đó, và khi mà nóng lên nhanh rồi thì nó sẽ mở van để cho nó bơm toàn bộ về cái nước để làm mát, để giữ nhiệt ở một cái mức độ nóng là 75 85 cho đến 95 độ, nó khoảng đó. Đối với các cái máy bình thường, có những máy còn giữ nhiệt ở mức 95 đến 100 độ cơ thì bác nha. Nên là nóng lên nhanh thì tức là máy đang còn van hàng nhiệt. Xin chào Tính Đinh. Anh ơi, anh xong mùa anh làm lại cho em cái uống HT được của DC70 được không? Và Tính Đinh còn tùy thời gian nhé. An Giang nông dân 5018 đấu đầu 6040 được không? Được, đấu được, nhưng mà số má thì số má thì nó hơi mệt đấy, đấu được nhưng mà hơi mệt đấy. Xin chào Cương Trần, cho hỏi máy em đạn bơm nước, thay đạn bơm nước quạt gió máy cài 508 chạy được 30 giờ, đạn nó bị dơ rất nhiều có phải do tăng dây quá thẳng ảnh hưởng đến đạn không? Đó là không phải tăng dây quá căng, mà là do đạn của bạn nó chưa tốt, phớt chưa tốt, đạn chưa tốt bạn nha, Cường Trần nha. Nếu như mà không dỉ nhớt thì đạn chưa tốt, đạn không phải là đạn ngon thì nó sẽ hỏng. Bởi vì đạn nó có nhiều loại đạn chứ không phải do tăng dây đâu. Mình nghĩ là tăng dây nó cũng là một loại bình thường thôi. Bình thường nhà máy người ta tăng căng lắm bạn nha, bình thường là tăng rất là căng. Rồi, xin chào An Giang nông dân. Kho Bình Dương hoạt động lại chưa? Chưa, buồn lắm. Kho Bình Dương đúng là thật sự là lần này là Covid là ảnh hưởng cực kỳ lớn đến toàn bộ hệ thống của kỹ thuật máy của Kubota, .vn, không thể ra được hàng do kho Bình Dương đóng cửa bởi vì một lý do là cái khu vực ở Bến Cát ấy, là mọi người thấy xem cái tivi không, người ta làm toàn làm khu bệnh viện dã chiến đấy. Cái khu công nghiệp đấy trưng dụng rất nhiều nhà máy làm khu vực dã chiến nên là đóng cửa mịt mờ luôn, sợ kinh khủng. Anh em ảnh hưởng quá nhiều, tất cả anh em đều sử dụng máy móc khó khăn. Xin chào Quyền, anh Mạnh cho hỏi động cơ 4 số bắp xài ok không? Ok, rất ok. Xin chào Sử Nguyễn Văn, cho em hỏi nhất thủy lực thì bao nhiêu giờ thay? Thường là nhất thủy lực theo quy chuẩn ấy là 400 giờ, của Kubota là 400 giờ, của các hãng khác như là John Deere thì đâu đó 800 giờ mới phải thay. Nhưng mà mình thì mình thấy thế này, cứ 700, 600, 700, 800 thay cũng được, có Kubota được. Mình thì mình như thế chưa, thì mình thấy anh em thay dầu nhất tốn kém lắm, thật sự tốn kém luôn, mà thay quá dày 400 giờ thì thật sự là đang còn dày với cái nhất thủy lực tốt. Như bên John Deere tất nhiên là còn tùy với vật liệu này, tùy theo các cái tiêu chuẩn độ chính xác này.
rồi tôi bề mặt rồi độ cứng vật liệu mọi thứ, nhưng mà mình thì mình cho là cứ khoảng 600 giờ đi thì thay một lần thì nó đỡ tốn. 400 giờ 500 giờ tốn lắm nha. Còn tất nhiên là nếu như mà máy bị nóng này, bị có vấn đề mạt nhiều này là phải thay, chứ không thể để được. Rồi xin chào Văn Tâm, máy DC70 để lâu chạy lại mới vô tải sao ra khói trắng vậy? Chạy chút khói ra ít hơn nhưng vẫn còn răm răm. Máy mới thay nhớt không đổ hơi turbo còn tốt, chạy ít bữa quen máy lại có hết không? Có, sẽ hết, mình tin là sẽ hết bạn nhé. Có thể là cái chạy thì hết cái lượt nhiên liệu đó là hết thôi, là nó sẽ hết thôi. Rồi xin chào Hà Trân, Mạnh ơi cho hỏi động cơ Kubota máy phát điện có lắp vào máy cày được không? Được lắp được bình thường. Xin chào Ngậm Lê, Mạnh ơi hôm trước anh điện thoại hỏi em chiếc máy gặt bị hết nước kêu thợ sửa gỡ ra có một máy bị sức nòng, còn các máy khác không sao nhưng thợ thay hết, liệu vậy có bị phí? Quá phí, bị máy nào thì làm máy đấy thôi, phí. Tất nhiên là thay hết thì cũng được, nhưng mà cũng được thôi, nhưng mà hơi phí. Xét một cách cho cùng, nếu như xét về mặt kinh tế thì Mạnh cho là hơi phí, còn nếu như mà làm một cách cẩn thận, đường nào cũng đã tháo ra làm một lần rồi thì làm luôn cũng được. Nhưng mà nếu anh hỏi phí không thì Mạnh nói là phí. Và thưa anh em là tới đây ấy, ít hôm nữa Mạnh sẽ có một cái video rất là đặc biệt nói về giới thiệu về một chiếc máy, một cái động cơ nhỏ, động cơ máy cày nhỏ của Kubota. Cái động cơ đấy phải nói là nó khác, hoàn toàn khác nhiều so với các cái động cơ máy cày tành tạch ấy, mà động cơ một máy ấy, của Trung Quốc ấy, mà Kubota ra cái động cơ một máy đấy phải nói là êm kinh khủng, nó êm chạy ngon lắm. Thì hôm sau sẽ có một video nói sơ sơ qua về cái động cơ đó, và hy vọng là kỹ thuật máy KTM hoặc là một cái kênh nào đó của anh em KTM sẽ phân phối cái động cơ đó để cho anh em có thể làm máy phát điện này, có thể làm bơm nước này, có thể làm máy cày nhỏ này, hoặc là làm nhiều việc khác. Thật sự là cái động cơ rất là êm, đúng là những cái động cơ của những cái hãng mà ngon lành, nó nghe nó thích lắm. Rồi hy vọng là hôm đó là anh em đón nhận và nghiên cứu thôi nha. Rồi xin chào Hùng BS, động cơ của em vào tải khói đen máy yếu, vào tải khói đen máy yếu. Khói đen là hiện tượng của cái sự là thiếu khí hoặc là thiếu độ nén, hoặc kim phun quá kém. Thế thì bạn phải xem khói đen có hao nhớt không. Có hao nhớt thì tức là cái hơi của bạn kém. Khói đen có hơi thừa hay không, có hơi thừa thì tức là hơi cũng kém, cái tông sáng băng xì lành. Rồi nhưng nếu hai cái đó không có thì phải cân lại kim phun, vệ sinh lại lọc gió hoặc thay lọc gió cụ thể bạn nhé. Rồi cân lại cả su bắp nữa, xem là nó có bị su bắp có bị đóng kém hay không. Xin chào anh Đào, anh làm video ép luống chưa? Cảm ơn, chuẩn bị có. Xin chào Lợi Trương, máy em sau nó ăn nhớt quá vậy anh chưa đổ hơi, máy rất mạnh. Nếu như ăn nhớt mà chưa đổ hơi thì bạn phải cho mình biết là máy gì. Nếu như mà là máy cày thì có thể là dỉ nhớt qua cái hộp côn, ở trục cơ, ở đầu trục cơ có hộp côn. Còn nếu như mà là máy gặt thì bạn phải xem xem là nó có dỉ nhớt ở bên ngoài không là một. Còn nếu như vẫn ăn nhớt thì là do cái phớt gít của su bắp, phớt của cái su bắp ấy nó kém thì nó sẽ ăn nhớt. Xin chào Lợi Trương, máy rồi xin chào Thông Trần, máy DC70 đầy thùng lúa mà còi không kêu thì nó bị làm sao? Đầy thùng lúa mà còi không kêu ấy thì là có thể là do bạn cắt cái công tắc đấy rồi,
Thế thì nếu như mà bạn cắt cái công tắc của cái báo xoắn thì nghiễm nhiên là cái thùng lỗ nó cũng không kêu bạn nha, nên là báo khoan báo xoắn đấy, nên là bạn xem rằng là cái báo khoan báo xoắn của bạn có còn ngon không. Nếu như báo khoan báo xoắn vẫn còn báo được thì kiểm tra lại cái công tắc ở trong thùng lúa xem là nó có còn tốt hay không. Cái công tắc đấy thì ấn vào là nó sẽ đóng, và đâu đó mình sẽ có một cái video nói về cái đó để cho mọi người có thể tự kiểm tra được. Lợi Trương nhá, Thông Trần nhá. Rồi, xin chào Nam Thành. Động cơ EDC, động cơ EDC, động cơ DC 60, khói trắng, nổ không đều, nén cây bét hay bơm cao áp. Vậy anh thường là cây bét đang có vấn đề, bạn Nam Thành nhé. Xin chào Quế Đinh, cho em hỏi cổng hút máy cày mà bị bám bụi than đen, dẻo quạnh giống bụi ống bô là bị sao? Cổng hút mà bám bụi than đen đấy hả? Cổng hút bám bụi than đen thì dễ là cái mùi than của bạn nó rất là nhiều ở trên đường xá. Tại sao mình lại nói một cách là đường xá nó liên quan đến đường hút? Thế thì thường máy cày ấy, người ta sẽ làm cái đường xá, cái đường hơi thừa ấy nó quay ngược lại cái ống hút đấy. Thế nên là cái hơi thừa của bạn nó đang bị ra nhớt đó, nó đang bị ra nhớt, và nhớt của bạn cũng hơi đen nên là nhớt nó sẽ giọt vào cái ống hút. Thì bạn xem rằng là có đúng như thế không. Rồi, rút cái ống hơi thừa ra, cái ống hơi thừa ấy từ nắp dàn cò ấy, nó sẽ hồi lại cái đường hút. Thì cái nguyên nhân là do chỗ đó bạn nhá. Nam Thành kiểm tra lại cho kỹ cái ống hơi thừa nha. Xin chào Quế Đinh. Xin chào, xin lỗi Nam Thành, mà đó là câu hỏi của Quế Đinh. Quế Đinh kiểm tra lại cái ống hút nhá. Xin chào Hồng Huệ Thạch là thông báo bị rút lại rồi. Không biết bạn có biết cái câu nào mà nó đụng chạm đến các anh YouTube hay không, vì các anh YouTube các anh ấy sẽ hạn chế một số từ ngữ. Xin chào Tokuda. Ui, cái anh này giống như bên Nhật nhỉ, giống như tên người Nhật thế. Máy cày Kubota, Tokuda với Kubota thì cũng gần giống nhau. Rồi, máy cày Kubota của em động cơ ga mạnh nó kêu bu bu như máy nổ là bị gì vậy? Nếu như mà ga mạnh ấy, mà nó kêu lục bục ấy thì cái này bạn cần phải xem lại cái thời điểm phun là một, cái kim phun là hai cái đó nó sẽ ảnh hưởng đến việc là động cơ ga mạnh kêu lục bục. Ba là có thể là phải kiểm tra thêm là cái hệ thống hơi của bạn nó có bị hơi thừa hay không nữa, thì nó mới có cái hiện tượng đó. Nhưng mà thường kêu lục bục ấy là do kim phun của cao áp thì nó sẽ tạo ra cái tiếng kêu đó. Thì phải cân lại nhé, thường là phải cân lại kim phun cho chuẩn, thật chuẩn ở đây ấy, tức là phải đúng và đủ, đúng không dĩ là ở bao nhiêu, đủ là bao nhiêu thì mở phun thì mới được. Hồng Huệ Thạch tiếp tục là thông báo bị rút lại rồi. Xin chào nông dân thời đại nông nghiệp 4.0. Ui, nghe hoành tráng đấy. Nông dân xoài thời đại nông nghiệp 4.0, đúng là nông nghiệp 4.0. Chúc anh em nhiều sức khỏe nhé. Chắc là bạn này có trồng xoài và chắc là có máy bay phun thuốc sâu này, có máy bay phun thuốc sâu nên là mới 4.0 cao thế. Xin chào Hiệp Bùi, chỗ mạnh có sở bơm thủy lực máy cày không? Bơm đôi. Thường thì chỗ mạnh cũng có đôi lúc là cũng có sửa, nhưng mà thật sự ra là cũng không bố trí được nhiều thời gian để nhận của anh em được, nên là cái này thì tùy cơ ứng biến thôi. Hiệp Bùi nhé, không thể nói ở trên đây được, cái nhiều anh em tưởng là mình sẽ nhận được nhiều thế để rồi thất hứa với anh em không được, thì tùy thôi ạ. Xin chào Trần Trung, DC 70 của em
cứ thi thoảng vào trả lúa xong quay ra cắt lại bị tắc run lúa mấy là tắc cái gì, lại bị tắc run lúa mấy là bị nguyên nhân gì? Tắc run lúa run là cái gì, hay là cái khoan, hay là tắc khoan? Nếu như mà tắc khoan xoắn lúa ấy, thì bạn khi mà vào trả lúa anh em thường có cái sự hơi vội là cắt xong vào trả lúa tắt luôn cái buồng đập luôn, tắt luôn buồng đập ngay và luôn, nó rất là nguy hiểm cái chỗ là lúa nó sẽ dồn vào tất cả các cái góc cạnh này, cái góc cạnh giữa khoan đứng và khoan nhang này, nó dồn ở trong đây, đóng vào tập này, đóng vào nó sẽ tắt, nó cháy dây, cháy nhẹ dây nó cũng không tốt mà lúa nó cũng không ngon. Thì khi mà cắt hết đường ấy, nhớ là để cho buồng đập nó chạy thoải mái đi, chạy tha hồ thoải mái một đoạn cho nó hút lúa hết lên, cho nó hết lúa lên rồi chúng ta mới tắt đi thì nó đỡ nha, Trần Trung nhá. Còn không thì đừng có tắt buồng đập, cứ để cho buồng đập nó quay, nếu như mà thao tác nhanh thì như thế, chứ đừng có tắt vội. Nếu mà anh đoán là tắt run lúa là cái khoan. Rồi, xin chào Trường Bùi. Đồng hồ máy cày Kubota chạy nhiều giờ có quay được không? Ví dụ chạy 2.000 giờ thở có quay lại được 1.000, quay lại 1.000 được không? Câu hỏi này của bạn thì trả lời là có, trả lời là có thay được, có quay được bằng một cách nào đó, có quay được. Thì bạn cũng phải nên chú ý, nhưng mà thật ra là nếu như mà những anh em nào mà có ý định quay thì đừng nên quay, bởi vì là như thế nó cũng không hay, nó gọi là lừa dối thì cũng không, buôn bán như thế thì nó cũng không hay đâu. Rồi cuối cùng cũng của thiên thì cũng trả đĩa hết thôi. Mình luôn luôn tâm niệm một câu là những người mà lừa được ấy thì là những người tin tưởng mình nhất. Thế nên là những anh em mà có ý định mà quay tour đồng hồ hay là thế nào không nên, vì là nói thế nào, những người mà mình lừa được là những người tin mình nhất đó. Nên là mình cũng có trả lời mạnh dạn trả lời câu hỏi của Trường Bùi là tour được, nhưng mà tour thì nói thế nào, nhiều kiểu lắm, nhiều kiểu nhiều trò lắm, bởi vì nó là điện tử rồi nó là cơ khí thì người ta sẽ làm được hết. Xin chào Huy Phúc. Nhưng mà mình thấy bây giờ ít người tour lắm, người ta không tour đâu, không tour đâu, trừ khi người ta chỉ có một chiêu thế này là ta rút ra ví dụ chạy đến gần 2.000 giờ rút luôn cái đồng hồ ra, có khi chạy thêm được 1.000 giờ, 3.000 giờ thì đồng hồ vẫn là 2.000 giờ, dễ nghìn là như thế đó thế thì có nhiều lần khác. Rồi Huy Phúc, Janma 494 với 514 có khác nhau không? 494 với 514 thì cũng hơi khác nhau, hơi khác nhau đôi chút, nhưng khác nhau xíu xíu thôi. Huy Phúc nhá. Xin chào Hồng Thuận 1514, máy Kubota L5018 hôm nay giá bao nhiêu? Giá bao nhiêu thì mình không nắm được, vì là nó đang cháy máy, chắc là khoảng 890 gì đó. Xin chào Phong, anh Mạnh, máy cắt DC 93 và 105X con nào ngon hơn? Hai con này gần như nhau luôn nha, hai con này gần như nhau, nhưng mà mình thấy là 105 vẫn mạnh hơn nhiều, vẫn mạnh hơn nhé. Xin chào Đạt Phan Văn, cho bác hỏi con tắt máy cài giá bao nhiêu vậy cô ta? Tùy con của máy nào. Nếu như mà con của máy cô ta 321840185018 4508 3408 thì nó đâu đó khoảng hơn 2 triệu đấy, thì như 2,2 triệu gì đó một con, 2,2 triệu 2,3 triệu một con đấy hơi đắt, hơi cao tiền đấy bác nhé. Xin chào Đinh Nguyễn, máy em 4508 bẻ lái bơm thủy lực kiểu dè nâng sới không bị là sao? Là phải thay lọc thủy lực đi, phải thay lọc thủy lực ngay nhá anh Đinh Nguyễn nhá, thay lọc thủy lực ngay đi.
Xin chào cái gì đấy, DT. Mạnh ơi, bộ nhông chuyển hướng của máy DC70 và 93 loại nào bền hơn? 93 bền hơn. Xin chào Phan Huy, anh ơi tư vấn cho em con L28 và L285 ưu nhược điểm của hai con này ạ. Hai con này thì con nào cũng được nhưng mà mình thích 28 hơn. Xin chào Văn Vũ, chú cho anh hỏi máy Kubota đời mới có cả đồng hồ, có phải có cả đồ Trung Quốc không? Máy Kubota ấy, máy Kubota ấy thì người ta là cái loại tập đoàn mà sản xuất đa quốc gia nên là máy nào thì cũng có đồ Trung Quốc cả thôi, nhưng mà không phải là Trung Quốc là người ta ở về Việt Nam người ta lắp vào, không đúng đâu. Đó, mà có những cái nhà máy người ta sản xuất phụ tùng của Trung Quốc thì phụ tùng của Kubota ấy là đặt ở bên Trung Quốc, giống như là các cái hãng máy móc, các hãng điện thoại người ta đặt ở Việt Nam ấy, người ta vẫn sản xuất ở bên Trung Quốc, mà có khi là sản xuất bên Trung Quốc này còn ngon hơn những cái phụ tùng đó. Thế thì người ta đặt phụ tùng về, người ta lắp ghép ở Thái Lan, ở là Trung Quốc này, ở Nhật này, ở Indo này, ở Ấn Độ này, ở tùm lum đã là các nơi, người ta gom về Thái Lan, người ta lắp rồi người ta đưa về Việt Nam. Việt Nam không thể lắp nha, đặc biệt là không có lắp ở Việt Nam. Nên là nói là có đồ Trung Quốc không thì có, không có gì là không có cả. Thật ra tất cả các loại máy móc ở trên thế giới gần như cái gì phải có vài phần trăm đồ Trung Quốc, gọi là sản xuất ở Trung Quốc, vì nó là công xưởng của thế giới. Có cái là nó sản xuất theo tiêu chuẩn nào thôi, công ty nào đầu tư ở bên đó thôi. Xin chào Nguy Dung, xin chào Hiệp Lương, tư vấn cho em máy ra hơi lỗ thở, hơi mà không có khói thì không sao, nhưng hơi mà có phân phất khói là chết rồi, là máy có vấn đề rồi, động cơ bị xuống hơi rồi. Hồng Thuận máy 518 xài bạc đạn của Hàn Quốc nữa phải không? Cái này thì nó lung tung ở khắp các nơi thôi, cái này Mạnh không có xác nhận cụ thể được, nhưng mà Mạnh nghĩ là sẽ có ở các cái nước lớn sản xuất như Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản, Thái Lan, Indo, Ấn Độ, rồi châu Âu, rồi Mỹ, được đủ, bởi vì nó có hàng mấy chục nhà máy trên khắp thế giới. Xin chào Trang Thanh, xin chào Hiệp Lương, máy bãi Nhật bị hở bét có đổ hơi không? Bị hở bét không liên quan đến đổ hơi, cân lại bét đi. Xin chào Trang Thanh, anh làm ơn cho hỏi máy em M165 lúc máy lạnh thì kiếm lên hết, còn chạy nóng thì nó lên được một nửa thôi là sao? Thế này, anh phải xác nhận lại một điều thế này, cái câu hỏi của anh là sẽ có hai nguyên nhân, một là bơm kém, hai là van kém. Nhưng mà bơm kém ấy thường là buổi sáng nổ máy một lúc nó mới lên được, nên là anh nổ máy cái anh kéo cần lên luôn xem nó có lên không. Nếu như mà nó vẫn lên ngon lành thì không phải là do bơm kém ấy, nổ máy xong một lúc lâu nó mới lên, bởi vì nó tụt nhớt, anh hiểu, nó tụt nhớt, nó phải hút nhớt lên dần dần đó. Rồi nếu như mà nổ máy lên nó lên ngay thì không phải là do bơm mà là do van của anh bị bẩn, bị nghẹt. Lúc mà nóng máy lên ấy, nóng lên ấy, cái van nó nghẹt, nó nóng không tốt, nó làm cho cái áp suất của hệ thống nó kém thì nó chỉ lên được tí thôi, đó là nó ngắt ngay. Thì anh kiểm tra lại van nhé, kiểm tra theo cái hướng của Mạnh đó thì sẽ biết ngay lý do. Rồi, xin chào Hiệp Lương, lý do gì máy đổ hơi anh? Máy đổ hơi ấy thì có hai nguyên nhân chính, một là nhớt quá kém, hoặc hết nhớt, thiếu nhớt hoặc nhớt kém nhé, nhớt không đúng chất lượng. Hai là máy bị nóng máy, quá nhiệt, đó là hai nguyên nhân lớn nhất để làm cho mọi thứ đổ hơi. Ba là bị lật, bị đổ, bị xuống nước, bị tai nạn thì sẽ đổ hơi. Xin chào Trường Bùi, anh ơi thấy chỗ bán máy cày cũ lúc nào cũng thấy máy chạy được 1000 giờ hoặc 1100. Cái này thì khi mua máy cũ ấy, nhìn vào giờ thì là cũng đương nhiên rồi, nhưng mà cũng đừng quá chú trọng về giờ,
mà hãy nhìn thực tế máy nó đang như thế nào, nó đang trong tình trạng nào nữa. Đặc biệt là các cái cần đấy nhé, cần này nó nhệu nhạo chưa, đó, nó nhệu nhạo chưa, nó dơ dảo, nó lỏng lét chưa, nhìn nhiều vào những cái đó, cần phanh cần phép các thứ, vì những cái đó người ta ít bảo dưỡng người ta ít bảo dưỡng, người ta ít thay thế các chốt các thứ, rồi nha, nó nhệu nhạo chưa nha thì mới biết được. Xin chào Ly Phùng, cảm ơn anh Mạnh nhé, hôm trước em gọi anh em chỉnh được rồi không biết chỉnh được gì nhưng mà rất là vui khi mà bạn đã chủ động chỉnh được cái máy của mình để đỡ tốn tiền thuê thợ, rồi cũng thời gian nó cũng sẽ nhanh hơn, nó chủ động hơn. Cảm ơn Ly Phùng đã tin tưởng. Rồi câu hỏi cuối cùng của Ngọc Cường trong ngày hôm nay là cho em hỏi máy cặt em chạy lúa bám vào cát nước, chỉ mình cách khắc phục. Chạy lúa bám vào cát nước ấy. Lúa mà bám vào cát nước thì cái này khó nhỉ thế là cái cánh quạt nó vung mạnh quá, hoặc là nó bị lúa nó thủng ở các cái cổ băng tải, rồi các cái cổ của đầu hầm gặt đầu bùn đập, thì cái này anh phải làm cái này thôi chứ chả có cách gì, chứ anh mà cứ để cho nó bám vào lúc mà nó tắt hơi, nó không thông khí được qua cái nước nó nóng quá, nó bùm một phát thì thôi, nó xịt khói đen ra, nó chạy xong nó chết máy, xịt khói lại chết rồi, chết chắc là vài chục đi tong, vài chục thì còn vài ngày nữa, nên là hết sức cẩn thận. Cái này thì nó cũng không khó đâu, nó cái tắc chạm hoặc là nó thủng chỗ này chỗ kia, lúa nó bắn lung tung qua cánh quạt này nọ thôi, thì cái này bản thân anh phải nhìn cho kỹ chứ chẳng có ai khác có thể giúp anh, em cũng không thể tư vấn cho anh cụ thể nó ở chỗ đâu được. Anh Ngọc Cường nhé. Cảm ơn mọi người đã gửi câu hỏi. Còn Hậu Nguyễn này, câu Hậu Nguyễn, Sơn Nguyễn, Đinh Lương, Lợi Trương, Phát Tokyo Nguyễn, Ngọc Thơ Ngọc, Túng Tùng Vlog, Tiếp Doanh Trịnh Nguyễn, Túng Tùng Vlog, Quân Audio, Uyên Lê Minh, Phạm Ngọc, VTV quê hương office. Cảm ơn mọi người đã tin tưởng và gửi các bình luận, các câu hỏi, và cũng hết sức thông cảm cho những người mà chưa được mình đọc câu hỏi và trả lời, bởi vì thời lượng của chương trình cũng có hạn, quanh có 1 tiếng thôi, nên là những người mà chưa được mình đọc câu hỏi lên, rồi Ngọc Vũ nữa, xin chào Ngọc Vũ nữa, và chưa được trả lời, nhận được câu trả lời thì hết sức thông cảm và quay lại sớm vào 8:30 tối thứ Năm hàng tuần. Và cũng nhân đây chúc cho anh em người khỏe, máy khỏe, và chúc cho rạng sáng ngày mai là chúng ta sẽ nhận được một tin chiến thắng Trung Quốc. Xin chào Văn Hà Nguyễn, xin chào Nhân Nguyễn. Những Mạnh thì cũng xin phép được dừng các cái câu hỏi và câu trả lời ở đây, và nguyên tắc của Mạnh là sẽ đọc các cái câu hỏi từ trên xuống dưới để tạo cái sự công bằng và văn minh cho tất cả những người mà trả lời câu hỏi, chứ không lựa chọn câu gì Mạnh có thể trả lời được thì sẽ trả lời toàn tâm toàn ý. Và những cái tư vấn của Mạnh là hoàn toàn xuất phát từ sự thành tâm và sự chân thành, để với một cái mục tiêu, một cái mong muốn là mong cho anh em có thể tự sửa chữa máy, tự điều chỉnh máy của mình ở nhà, và để cho cái máy khi mà chạy ngoài đầu nó xuôi soát. Tại sao lại như vậy? Bởi vì là mình biết rằng là anh em sử dụng máy nông nghiệp, máy công trình là những người sẵn sàng chịu bẩn, sẵn sàng chịu vất vả, sẵn sàng cầm cờ lê, và có cái thời gian máy nghỉ rất là dài, nên là chúng ta nếu như biết được chút nào chỉnh được cái máy thì cái máy nó sẽ ổn định. Chỉ đơn giản thôi, cái chốt nó dơ dảo mà chúng ta chỉnh được, hoặc là cái phanh nó dơ dảo, cái côn nó dơ dảo chúng ta chỉnh được chuẩn ấy, thì cái chân phanh chân côn nó sẽ rất là lâu bền, chứ không phải chờ lúc nó hỏng
sửa thì lúc nó chuyển thành sửa và phải thay thế đồ đạc, phải tháo máy lùng tùm lum rồi thì nó rất là tốn kém và nó không trở lại trạng thái được chuẩn nữa. Rồi chính vì thế nên là hy vọng rằng những cái tư vấn cũng cá nhân mạnh của tập thể anh em kỹ thuật máy sẽ giúp cho mọi người có thể chỉnh được cái máy của mình trước khi mà nó hỏng và trong khi nó dư đảo nhé thưa anh em. Và xin chào Ngọc Vũ, Việt Nam chiến thắng. Xin chào Trịnh Lý. Cảm ơn rất là nhiều Trịnh Lý ơi. Mình xin phép là không thể trả lời thêm, không trả lời thêm các cái câu hỏi của mọi người vì là cũng đã dừng lại rồi. Và cuối video chúc cho Việt Nam chiến thắng và chúc cho tất cả anh em tối nay xem đá bóng vui vẻ, chiến thắng và ngủ ngon, một buổi tối ngủ ngon, cũng như là ngày mai làm việc người khỏe máy khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại. Có Quang Nguyễn nhớ làm video máy mini. Xin chào Quang Nguyễn và sẽ có cái máy đó. Chúc tất cả mọi người sức khỏe nha Ngọc Vũ nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại vào các video tiếp theo.